Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách so sánh dữ liệu ở hai file Excel với nhau. Đây là một cái tình huống thực tế mà các bạn hay gặp phải. Thì đôi khi chúng ta sẽ cần phải so sánh dữ liệu ở hai file khác nhau, hoặc là hai sheet Excel với nhau, hoặc là hai cột Excel với nhau, hoặc là hai bảng tính. Thì cái video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để so sánh dữ liệu như vậy, dữ liệu thực tế. Bây giờ mình có hai cái file như này, file 1 và file 2. Mình sẽ mở lên cho các bạn xem này. Nó là một cái file dữ liệu mẫu để mình có thể hướng dẫn cho các bạn cái tình huống như thế này. Đây là file số 1. Tiếp tục mình sẽ mở một cái file số 2 nữa. Và đây là file số 2. Thì để cho dễ nhìn thì mình sẽ cho cái file này nó hiện ở hai cửa sổ như thế này, để chúng ta có thể là xem xét, chúng ta quan sát dễ các bạn nhé. Thì như các bạn thấy bình thường đấy, bây giờ chúng ta kiểm tra số 2, số lượng dòng của file số 2 đang là 44 dòng, như các bạn thấy có 44 dòng. Về số lượng dòng là file số 2 có 44 dòng, và số lượng dòng của file số 1 là cũng có 44 dòng luôn. Thì về số lượng dòng chúng ta nhìn chúng ta thấy nó giống nhau, đúng không ạ? Giống nhau. Rồi tiếp tục, bây giờ chúng ta cần phải so sánh hai cái dữ liệu này, cái sáp code và cái danh sách mã series ở hai cái file này. Đấy. Bây giờ như bình thường các bạn sẽ so sánh thì các bạn sẽ dùng hàm VLOOKUP như thế này, đúng không ạ? Chúng ta nhập dấu bằng này, VLOOKUP, đúng không ạ? Chúng ta sẽ chọn vào cái mã xếp file số 2 này, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ lấy giá trị ở cột số 2, chỗ này là số 0, Enter. Rồi sau đó chúng ta kéo công thức xuống. Thì các bạn thấy là hàm VLOOKUP trả về kết quả, ô nào cũng trả về kết quả luôn. Đấy, nếu chúng ta mắt thường chúng ta thấy thì có thể là nó sẽ giống nhau. Đấy, các bạn nhìn mã nào đó nó sẽ khác nhau, cho nên là mình mới hướng dẫn cho các bạn. Còn nếu nó giống nhau hết thì chúng ta không có gì để nói, đúng không ạ? Như các bạn thấy cái này là giống nhau này, đây là giống nhau đúng không ạ? Tức là nó giống nhau rất là nhiều, nhưng mà nó sẽ khác nhau. Đây các bạn thấy này, cái này khác nhau này, các bạn thấy không? Ở bên này giống nhau, bởi vì sao? Ba cái mã này giống nhau, chúng ta dò tìm theo cái xếp code này giống nhau, đúng không ạ? Cho nên là khi mà chúng ta dò tìm kết quả ở cái bảng bên kia thì hàm VLOOKUP chỉ trả về một cái kết quả đầu tiên của hàm VLOOKUP tìm thấy thôi, giống nhau, nhưng mà những cái thông tin series này khác nhau thì hàm VLOOKUP không có trả về cái series của những cái mã ở cái dòng tiếp theo ở cái file bên kia, mà hàm VLOOKUP chỉ dò tìm được ở bên cái file số 1 này, đúng không ạ? Nếu mà chúng ta bây giờ thế thì bây giờ mình sẽ dùng hàm VLOOKUP, mình dò tìm từ file 2 sang file 1. Chúng ta cũng tương tự như vậy để chúng ta làm, và chúng ta sẽ kiểm tra VLOOKUP, đúng không ạ? Các bạn làm như thế này. Rồi sau đó các bạn sẽ chọn vào cái xếp code này và các bạn chuyển con chuột xuống và các bạn sẽ quét chọn cái bảng bên này, đúng không ạ? Ctrl Shift mũi tên xuống. Rồi chúng ta lấy giá trị ở cột số 2 và chỗ này là số 0, Enter. Sau đó chúng ta kéo công thức xuống như thế này. Và các bạn cũng thấy hiện kết quả như vậy. Nếu trường hợp mà các bạn non nghiệp vụ thì các bạn nghĩ rằng như vậy, thấy hàm VLOOKUP trả về kết quả thì các bạn nghĩ rằng nó đúng, nhưng mà chưa chắc đúng các bạn nhé. Chưa chắc đúng. Mình nói ví dụ như thế này. Đây các bạn thấy này. Những cái mã này đang là khác nhau, đúng không? Các bạn nhìn này, mã này nó giống nhau này. Mã giống nhau nhưng mà cái series thì nó không giống nhau. Và khi chúng ta sử dụng hàm VLOOKUP, chúng ta dò tìm dữ liệu ở cái file số 2 này, file số 1, còn bên này là file số 2. Thì hàm VLOOKUP chỉ trả về một cái giá trị duy nhất ở bên file số 2. Đây là giá trị kết quả trả về của file số 2. Kết quả các bạn thấy giống nhau.
bởi vì những cái mã này là giống nhau đúng không? Chúng ta sử dụng hàm VLOOKUP thì nó sẽ bị trả về kết quả như vậy. Đó, 87 đúng không ạ? Các bạn sẽ nhìn thấy là cái mã là 147358. 147358 nhé. 147358 này, các bạn thấy không? Đấy. 147358 đây, kết quả đầu tiên đây. Mình cho các bạn xem này, đúng không? Vẫn là một cái shape code nhưng mà series thì khác nhau. Một shape code nhưng mà series thì khác nhau. Đấy, khi mà chúng ta sử dụng hàm VLOOKUP để chúng ta dò tìm theo cái mã này. Các bạn đây, mình tô vàng cho các bạn nhìn này, quan sát các bạn nhìn được. Đây các bạn nhé. 358. Đây, 358 đây. Rồi, đúng không ạ? Thì các bạn thấy là cái đầu tiên này giống nhau này, bên này này. Đấy, đây là kết quả lấy từ bên file số 2 sang này. Đấy, cái kết quả này chính là cái dòng kết quả này, tức là cái dòng đầu tiên của cái mã 147358 đó. Vậy thì để giải quyết trong cái tình huống như thế này, đấy, thì chúng ta không sử dụng hàm VLOOKUP như vậy được, đúng không ạ? Đấy, bởi vì tất cả những cái dòng phía dưới này nó đều cho kết quả là 14 là kết quả của cái series này. Nhưng mà ở những cái dòng phía dưới này là cái series nó khác, đúng không ạ? Vậy thì ở dưới này cái series nó phải khác mới đúng. Đúng chưa? Đó. Thế thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách xử lý trong cái tình huống này như sau. Chúng ta sẽ xóa cái này đi. Rồi, các bạn làm như sau nhé. Các bạn sẽ ghép hai cái cột này lại thành một cột. Các bạn làm như sau. Các bạn sẽ chọn cái ô này, sau đó các bạn dùng dấu và để các bạn nối hai cái cột này lại với nhau. Mục đích là để chúng ta sẽ tạo ra một cái mã mới. Các bạn nhé. Mục đích là để tạo ra một cái mã mới. Rồi, và tương tự như thế ở bên này chúng ta cũng sẽ phải ghép như vậy. Chúng ta ghép với nhau như thế này. Rồi, các bạn ghép lại. Rồi, sau khi các bạn ghép lại rồi, đúng không ạ? Thì các bạn có thể là ở cái chỗ cái dòng đầu tiên này các bạn đặt dấu bằng và các bạn cho nó cái bằng cái series của cái ô dòng đầu tiên đó, và chúng ta sẽ kéo công thức xuống như thế này. Rồi tiếp theo là chúng ta sẽ dùng cái hàm VLOOKUP ở đây, ở bên cái file nào đó. Mình đặt hàm VLOOKUP ở đây. Mình sẽ viết hàm VLOOKUP như thế này. Rồi mình sẽ chọn vào cái mã này. Bây giờ mình sẽ dò theo cái mã mà chúng ta vừa tạo đấy, chứ chúng ta không dò theo cái shape code ở trước, hoặc là dùng dò theo mã series cũng đều không được các bạn nhé. Chúng ta sẽ phải dò tìm theo cái mã mà chúng ta vừa tạo đấy. Sau đó chúng ta chuyển con trỏ xuống và chúng ta sẽ quét ở cái bảng bên này, là chúng ta cũng phải quét từ cái cột mà chúng ta tạo mã vừa rồi đấy các bạn nhé. Ctrl Shift mũi tên xuống. Và chúng ta muốn lấy giá trị ở cột số 2 thì chúng ta để số 2 ở đây, và các bạn chỗ này các bạn để số 0, Enter. Rồi bây giờ chúng ta kéo công thức xuống. Các bạn sẽ thấy kết quả nó như thế này. Đây các bạn nhé. Đây là kết quả này. Kết quả này. Những cái kết quả mà ra giống nhau này thì chắc chắn là giống nhau rồi. Những cái này chắc chắn là giống nhau. Các bạn có thể nhìn này, các bạn quan sát thấy giống nhau đây này. Các bạn thấy giống nhau đúng chưa? Thấy giống nhau này. Không thể khác được, đúng không ạ? Nhưng mà những cái chỗ NA này là khác nhau. Nghĩa là gì? Nghĩa là cái mã này, shape code này và cái series này là nó không có ở cái bảng file số 1, đây là file số 2 nhé. Cái shape code và cái series này không có ở file số 1. Các bạn hình dung không? Cho nên là hàm VLOOKUP trả về kết quả là NA. Tương tự như vậy. Đấy, mình sẽ bỏ cái tô màu chỗ này đi. Thì chỗ này, đây này, cái shape code này và đây nữa và đây nữa, các bạn có thể tạo bộ lọc nhé. Khi bảng dữ liệu của bạn nhiều, các bạn tạo bộ lọc, sau đó các bạn lọc theo NA này, sau các bạn có thể tô màu lại thì sẽ dễ nhìn, sẽ dễ quan sát. Có nghĩa là nếu mà chúng ta so sánh giữa hai file này thì những cái shape code này và cái series này là không có ở trong bảng số, ở trong file số 1, đúng không ạ? Tức là theo cặp ấy, các bạn hiểu là theo cặp nhé.
Tức là có thể là shape code nó có nhưng mà series thì nó sẽ không có, ví dụ như vậy. Tức là chúng ta hiểu là theo cặp này, cặp không có thì cho nên hàm VLOOKUP trở về kết quả NA như thế này. Đó. Rồi tiếp, nếu mà trường hợp mà chúng ta muốn kiểm tra xem là trong cái danh sách này, shape code và series này ở cái file số 2 này thì có cái mã nào mà ở trong file số 1 nó không có. Đấy, mình bỏ cái tô màu ở đây đi để mình làm lại nhé. Chúng ta vẫn có một cái mã như thế này đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ đặt công thức ở bên này đi. Chúng ta sẽ đặt công thức ở đây. Thế thì mình sẽ phải cho cái kết quả này các bạn nhé. Mình sẽ đặt dấu bằng ở đây này. Mình cho nó bằng cái series của cái cột này các bạn nhé. Đây là kết quả của file. Đây là kết quả của file 2 này. Kết quả file số 2, file số 1. Đây là kết quả của file số 1. Kết quả của file 1 các bạn nhé. Đấy. Rồi, thế thì bây giờ đây là cái series, bởi vì dùng hàm VLOOKUP thì cái giá trị kết quả nó không thể nằm ở phía trước giá trị dò tìm được, cho nên chúng ta đặt dấu bằng như thế này. Sau đó chúng ta sẽ cho bằng series như thế này. Đó. Chúng ta kéo công thức xuống. Rồi, đúng rồi. Bây giờ nhá, thì đây là cái cột mã nhé các bạn nhé, mình sẽ tính từ đây số 1 này, đây là số 2 này và đây là số 3 đúng không ạ? Tức là chúng ta dò tìm theo cột số 1 để lấy cái giá trị ở cột số 3 ở cái file 2 này sang file 1 các bạn nhé. Đó, thì bây giờ chỗ này á, cũng là số 1 này, số 2 này và số 3 này. Đấy, số 3 này. Mình đưa 3 cái số này lên trên. Đây bây giờ mình sẽ lấy cái kết quả của file số 2 nhé các bạn nhé. Rồi chúng ta cũng làm như vậy, chúng ta sẽ đặt cái hàm VLOOKUP. Chúng ta dò tìm theo cái mã mà chúng ta vừa tạo mới đấy, sau đó chúng ta đưa con trỏ xuống và chúng ta quét chọn 3 cái cột này, đúng không ạ? Quét chọn 3 cột này. Ctrl Shift mũi tên xuống. Rồi sau đó chúng ta sẽ lấy giá trị ở cột số 3 đúng không ạ? Đấy, giá trị ở cột số 3 và cách chọn là 0, enter. Rồi chúng ta kéo công thức xuống như thế này. Thì các bạn sẽ thấy là cũng có những cái kết quả NA như thế này. Có nghĩa là gì? Kết quả NA như vậy có nghĩa là gì? Nghĩa là cái series shape code này và series này ở bên bảng file số 2 không có. Đúng không ạ? Tương tự như vậy. Đây các bạn nhé. Tô màu cho các bạn nhìn nhớ rõ. Đây. Có nghĩa là những cái kết quả mà cho kết quả NA như thế này thì là cái shape code này và cái mã series này nó đi theo cặp các bạn nhé. Cặp này ở bên file số 2 không có. Tức là 3 cái này, 3 cái cặp này các bạn nhé. 3 cặp này ở bên file số 2 không có. Còn 3 cái cặp này ở file số 1 không có. Đấy. Như vậy là chúng ta đã tìm ra được cái mã nào là ở file này có nhưng file bên kia không có. Đấy, thì mình sẽ làm hai cái trường hợp, bạn dò theo file số 2 cũng được, dò theo file số 1 cũng được. Chúng ta phải làm hai cái như vậy để chúng ta sẽ biết. Thế thì chúng ta việc tiếp theo là chúng ta phải là gì? Chúng ta sẽ phải là nọc những cái này ra này, nọc những cái này ra này. Và chúng ta nếu chúng ta dùng một file ấy, thì chúng ta sẽ nọc ra, sau đó chúng ta sẽ copy cái này đưa vào cái file bên kia, đúng không ạ? Thì nó sẽ trọn vẹn, đúng chưa? Tức là chúng ta đưa những cái shape code này và những cái series này vào trong cái file này, chẳng hạn như vậy thì nó mới đầy đủ. Còn nếu mà trường hợp mà chúng ta không phải là để gộp lại mà chúng ta chỉ so sánh để tìm ra cái sự khác nhau thôi, thì đây là cái cách để giải quyết cái vấn đề khi mà so sánh dữ liệu ở hai file mà trong cái tình huống là cái shape code nó giống nhau nhưng mà cái series thì nó sẽ khác nhau. Thì để giải quyết tình huống như vậy, chúng ta sẽ gộp mới, sau đó chúng ta sẽ sử dụng cái hàm VLOOKUP để chúng ta sẽ dò tìm, để chúng ta sẽ lấy cái giá trị ở cái file khác. Đây là chính là cái trường hợp mà rất là nhiều các bạn hay gặp phải trong thực tế, đặc biệt là các bạn sẽ tải dữ liệu từ trên hệ thống xuống, đúng không ạ? Đó.
Nếu mà trường hợp bạn có câu hỏi liên quan đến việc so sánh dữ liệu như thế này hoặc gặp khó khăn về vấn đề Excel, các bạn comment xuống phía dưới. Mình là Mr. Cảnh Excel. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những cái video mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.